cái đường lên Bình Hiệp cửa khẩu các bạn. Cái này là đường qua cửa khẩu nha. Thì nói chung hôm nay mình chưa biết là chạy xe được qua cửa khẩu không, chứ lúc trước mình chạy xe thoải mái á. Hôm nay qua bên xe riêng có công chuyện tí xíu. Xe công các bạn, công mà chờ thủ tục cái nhập khẩu qua Cam này. Cái đường này nếu mà tính từ mình đi từ thị xã Tân An lên là 40 mấy cây á. 64 tới đây là tới cửa khẩu là tầm 50 cây. Nếu mà từ thành phố Tân An lên đây là 75 cây các bạn. Tới cửa khẩu là 75 cây. Đây là mấy cái chờ thủ tục nhập khẩu qua Cam, xuất hàng đi quá nhiều. Tết các bạn, Tết bắt đầu cái cửa khẩu này rất là lớn, nhưng mà cái đường quốc lộ 62 thì quá tệ, bởi công đi rất là khó các bạn. Quốc lộ 62 là đường N2 á. Thì hôm nay đi là cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp nè. Thì nói chung là tới cửa khẩu là mình tắt cam các bạn, tắt cam tới cửa khẩu. Nói chung là người ta quy định tắt cam, mình tắt cam ha, trong hành trình. Hôm nay có cho xe máy vô nữa, lúc trước thì mình đi thoải mái á. Năm rồi, tại nguyên cái năm nay không có đi các bạn. Hôm nay có công chuyện thì mình đi thử chuyến coi có cho qua không. Cái ổng có cho qua, lúc trước là đi thoải mái. Rồi nói chung là mình đã lọt qua bên dưới Cam nữa các bạn. Lúc hồi nãy nói chung là cửa khẩu là không có quay phim chụp hình được các bạn. Mình cũng tôn trọng tí xíu ha, tại ở đó là không có quay phim chụp hình được. Nói chung là thủ tục rất là đơn giản các bạn. Thì người ta nói đưa xe máy qua không được, mình đưa xe qua chiếc ẹt nè, trong vòng 10 phút là qua à. Bạn có passport đầy đủ là các bạn đi thôi. Thì cũng đơn giản khoảng tầm 50 phút rồi. Thì qua passport là tầm 100k các bạn. Nói chung ở đây rẻ. Còn cái cửa khẩu ở xe riêng ở Tho Mo á, như là 250 một người các bạn, mặc dù có passport là 250 á. Đây cái đường bên Cam các bạn, ta làm cái là chất lượng nữa các bạn, không có nói chung là láng đó bạn, người ta hư là sửa các bạn. Ở Cam thì nói chung là đồng ruộng cũng giống Việt Nam. Đây Cam thì các bạn ở bên đây thì cũng cả lúa mà. Lúa đa số là bên Việt Nam với Trung Quốc thuê nhiều. Để mình lại đây mình nghỉ tí xíu các bạn. Mình còn nghỉ tí xíu. Nói chung là mấy cái vùng ven ở bên Cam á, là các bạn chủ yếu là sợ nhất là mấy cái khu tự trị các bạn, mấy cái khu mà của người Việt Nam thuê hoặc là người Trung Quốc thuê lại để tổ chức casino các bạn. Cái chỗ đó rất nguy hiểm nha. Mà nói chung là mấy chỗ đó là để dành cho dân chơi thôi.
rất nguy hiểm nha. Còn ở trong mấy cái tỉnh ở trong gần Đông Bên hay thành phố Viên Chăn hay thành phố Nam Giang, hay gọi Nam Giang á, thì nói chung cũng không có đến nỗi nào bình thường nữa các bạn, cũng như Việt Nam thôi. Mình thích đi mấy cái đường đá đỏ bên Cam, còn mấy đường đó bên đây còn mấy đường đá đỏ, chứ bên Việt Nam thì hết. Rất là thích đi mấy cái đường đá đỏ ở đây, chất chiều á. Xe là xe đưa rước công nhân các bạn, đây xe đưa rước học sinh bằng xe này các bạn, xe đó đó. Có xe này xe ba gác ở đây gọi là xe ba gác, xe ba gác ở Việt Nam đó. Tí xíu mình đổi tiền ri hoặc đổi tiền đô, mình đổ xăng các bạn. Xăng ở đây cũng khá cao á, cao ở Việt Nam ở đây tức là tầm mình đó tầm 25.000 lít á. Hiện giờ là 10 giờ 45, mình đi tầm 2 tiếng nữa mình về quá. Mấy cửa khẩu các bạn thấy không, ở đây phức tạp lắm các bạn. Mấy cửa khẩu á, đặc biệt mấy cửa khẩu dân này dân kia nhiều lắm, phức tạp lắm. Nên khi các bạn qua Trần Bách Qua xong các bạn cứ chạy thẳng vô trong công việc của mình đi. Mấy cửa khẩu nói chung là đủ thành phần hết trơn các bạn. Dân đó chỗ cửa khẩu chỗ chơi mà. Còn vô trong cái chợ với trong khu trong đây khẩu tầm 10 cây số, nói chung cũng bình thường. Bạn bè mình bên người Cam bên đây cũng nhiều lắm rồi, nhưng mà qua đây ngặt ngay mình không có liên hệ được, tại vì không có xài sim 3G á. Vừa qua cửa khẩu là hết sim, hết sóng 3G, chỉ còn sóng 2G không có gọi được. Cái khu trường học là 30, trường học với Cam cũng mấy chợ truyền thống ở bên đây thì cũng giống Việt Nam, nhà cửa nói chung là các y chang ở Việt Nam cũng là không khác nào hết trơn á. Thì ai chưa đi rồi thì nhìn thấy cũng y chang Việt Nam, không khác gì đó. Cũng nhà cặp lộ, buôn bán đủ thứ, mưu sinh vậy đó. Sửa xe bên đây cũng cái chỗ sửa xe Honda thì cũng dễ các bạn, nhưng mà ẹt là không có nha. Bên Cam là bên đây là không có ẹt ha, chủ yếu là rim lùn 125 á, với quay pha. Bên đây quay pha với Sirius các bạn, Sirius người ta rất là phái Sirius nha. Tại Sirius là dễ với mạnh á. Ba chiếc xe là để di chuyển chứ không phải là để tài sản như dạng như để khoe mẽ các bạn. Đây rim lùn ở đây thấy bình thường, còn chiếc rim lùn về Việt Nam giờ nếu mà nhập chính hãng về cũng hơn 8 triệu bạn. Còn nếu mà kiểu thanh lý lúc trước là 140. Giờ này bên đây tăng cơm nè. Đây đi mấy xe đời cũ nhiều các bạn, tại vì xe nhập cũ như Cam là rất là rẻ. Xe cũ và xe ô tô, xe cũ rất là rẻ lắm. Thì nói chung là thủ tục nhập cảnh thì sang Cam rất là đơn giản, đâu có vấn đề, đâu có mắc mỏi gì đâu bạn, tại tầm 100.000 thôi. Các bạn đi nhập khẩu từ bắt đầu tới cửa khẩu Việt Nam qua cửa khẩu Cam, mình đi cửa khẩu Bình Hiệp tầm 100k. Nói chung là 100k là mấy anh xin để bồi dưỡng cho ảnh uống thuốc thôi, chứ thật ra là cũng không có tốn tiền đâu.
người ta cũng đang thịnh hành đèn luôn. Bên năng lượng mặt trời ở bên Cam thì chưa phát triển mạnh nữa các bạn, mà bên đây thủ tục nghe nói là rất là rườm rà và khó khăn hơn Việt Nam nhiều luôn á. Thủ tục mà để lắp điện mặt trời á khó lắm. Đây nghề nuôi bò là chủ yếu và nông nghiệp. Thì nói chung là cái đường Cam các bạn thấy không, cái khu này thì ít người lắm nha, đâu nãy mà chạy đâu có dân nhiều đâu. Thì các bạn cho cảm nhận đi, cái đường bên Cam nó có khác gì Việt Nam không, y chang luôn á, chỉ có khác cái là nó hơi trống trải hơn chút xíu thôi, ít người ít xe hơn thôi. Đây đa số là tiệm sửa xe ô tô nhiều, nãy mình chọn thấy mấy tiệm sửa xe ô tô xe đi 30 km nữa. Lô ra là kêu chạy chậm lại, chậm xuống. Đây có thể là khu trường học á. Đây đa số bạn thấy xe ô tô cũ rất là nhiều, về phục chế lại tại vì xe ô tô để rẻ. Đây là cái chợ gần cửa khẩu, bằng cách cửa khẩu tầm 10 cây á. Nói chung là buôn bán cũng như người Việt Nam đấy, mà thấy nó khác Việt Nam, nó cũng đường xá mua tiệm quán là cặp lộ không. Bạn qua đây là vô xe riêng các bạn, xong rồi vô năm bên luôn á. Cái đường ở đây nè, vừa tới cái ngã ba các bạn quẹo bên tay trái kìa. Đây có một cái chùa, cái trường học ở này giờ chắc học sinh về hôm nay nghỉ hè hay sao á, không thấy học sinh. Mình chạy cái ẹt bên đây các bạn, về người ta nhìn quá trời các bạn, tại vì cam đâu có ẹt đâu, lạ. Nhìn xe ẹt qua là biết xe Việt Nam qua rồi. Nếu mà các bạn chạy quay mới quay anh pha thì người ta còn không biết, chứ các bạn chạy ẹt qua là người ta nói dây Việt Nam liền. Bởi mình chạy chứ thấy bây giờ có thấy ẹt qua là ta vào mà.
đeo chiếc Winner. Winner không biển số vì chiếc xe Việt Nam quá. Tại vì bên đây là không có xe Winner rồi. Lôi đó các bạn, xe dạng như xe lôi ngày xưa của Việt Nam á, nhưng mà Việt Nam cấm rồi chuyển qua xe ba gác á. Đó, bên đây còn xe máy lôi vậy. Cái City á lôi mạnh ghê. Đó, đây cũng có một vài tiệm sửa xe Honda. Các bạn để ý ha, xe bên cam là ví dụ xe ở xe riêng sẽ để trong cái số, xong rồi ở dưới để xe riêng luôn, với nước trong như nước Mỹ, châu Âu á. Còn như Việt Nam thì nhìn cái số đầu tiên là các bạn biết tỉnh nào ha, huyện nào rồi. Còn ở đây người ta sẽ để cái huyện, cái tỉnh đó. Ví dụ mà xe riêng thì để xe riêng phía dưới, hay là 5 bên sẽ để 5 bên phía dưới nha. Đây có mấy chiếc Sigut là đa số xe Việt Nam qua. Thấy còn xài điện, còn xài anten các bạn. Đây còn xài anten. Trường hợp nên tốc độ hạ xuống. Các bạn này tới trường học á. Tôi sẽ là tầng ở Cam thì mình đi 1 năm rồi, năm nay. Tới năm cuối rồi. Nó dọc cái tuyến đường này đa số người ta nuôi bò rất là nhiều các bạn, nuôi trâu bò. Mà trâu bò ở bên Cam thì nói chung mình thấy có mấy bà déo nói cho ăn này cho ăn kia, nhưng mình thấy rất bên đây cho ăn cỏ không các bạn, thả ngoài đồng không à. Mấy cánh đồng người ta thấy nuôi bò, người ta cho dạng hộ gia đình đó, đâu có ai thì ít nuôi công nghiệp. Xoay riêng, nó xoay riêng. Lúc trước mình có đi mua theo về nhà ăn nữa các bạn. Thích vô mấy cái đền chùa đó đó. Đó bạn thấy nhà Cam á, cũng cửa hàng quán tiệm như bên Việt Nam, như vậy thôi.
do hôm nay không có xài sim 3G nên mà chạy ngoài đường không có mạng để gọi bạn ra phê chơi. Tại vì có hẹn trước qua đây các bạn cũng biết kiếm đâu mà không xài 3G được, bạn phải đổi sim. Bên đây đất rộng nhiều quá mà.